nay mình sẽ hướng dẫn mọi người cách làm bánh bao kim sa, một loại bánh bao rất là ngon nhưng khá là khó tính và cần nhiều chú ý để làm thành công. Và hôm nay mình sẽ chia sẻ những bí quyết để hấp xong bánh không bị xẹp, làm thế nào để nhân không bị chảy ra trong khi hấp bánh, và đặc biệt là nhân không bị đông lại khi mà mình ăn. Mọi người nhớ là xem hết video để không bỏ qua những chi tiết cần thiết nha. Đầu tiên thì mình cần chuẩn bị 6 lòng đỏ trứng muối. Nếu như mà bạn có được trứng muối mà mình muối ở nhà thì tốt hơn. Hôm nay mình không có trứng muối đó nên mình xài trứng muối mà đã được hấp chín mua ở ngoài chợ. Và khi về nhà thì mình sẽ bỏ đi lòng trắng và chỉ lấy cái lòng đỏ thôi. Và mình sẽ nghiền nhuyễn ra. Và nếu như mà bạn có trứng muối tươi thì bạn sẽ nhớ rửa sạch với lại cho hết cái lòng trắng. Sau đó ngâm vào một tí rượu, rượu gì cũng được, thơm nhất là rượu mai quế lộ. Sau đó mình sẽ đem lên hấp khoảng 10 cho tới 12 phút cho lòng đỏ trứng muối được chín. Và sau đó cũng sẽ nghiền nát ra giống như bên cái lòng đỏ mà mình mua ở ngoài chợ như thế này. Và mình sẽ bỏ vào một cái rây để mình nghiền cho nó mịn ra, thì cái sốt kim sa của mình nó sẽ ngon hơn. Và bây giờ thì mình sẽ làm phần sốt kim sa. Mình sẽ cho vào là 90g đường bột, 30g sữa bột và 30g bột custard powder, giống như là ở Việt Nam gọi là bột sư tử, và 70g sữa hoa hồng hay còn gọi là evaporated milk ở bên Mỹ. Và mình sẽ khuấy đều. Cái bột sư tử rất là cần thiết cho công thức này, tại nó tạo ra được cái mùi thơm rất là đặc trưng cho cái nhân kim sa của mình. Và sau đó mình sẽ cho vào là 80g bơ mềm không muối ở nhiệt độ phòng ha. Và mình cũng sẽ quậy đều. Và cuối cùng thì mình sẽ cho vào là 5g vani để làm cho cái sốt kim sa này nó có mùi rất là thơm. Và cuối cùng hết thì mình sẽ bỏ vào cái trứng muối mà mình đã nghiền nát ra và trộn đều. Và sau khi mà mình trộn xong thì mình sẽ đổ vào một cái khay hoặc là những cái khuôn nhỏ. Nếu như mà bạn không có cái khuôn nhỏ giống như mình hôm nay thì bạn có thể bỏ vào một cái khay bằng, rồi sau đó bỏ vào đông đá khoảng 3-4 tiếng cho nhân nó được đông lại. Và khi mà nhân đông lại thì mình sẽ đem ra mình chia từng cục nhỏ. Và hôm nay mình xài cái khay silicone giống như vậy thì rất là dễ. Và nhớ là phải bỏ vào đông đá ít nhất là 10 tiếng cho nó đông hoàn toàn. Nếu như mà nhân không đông thì khi mà bạn gói bánh nó sẽ rất là dễ bị chảy ra ngoài. Nên nhớ là nếu như mình làm được ngày hôm trước, ngày hôm sau gói bánh thì rất là tốt ha. Bây giờ mình sẽ chuẩn bị phần vỏ bánh. Mình cho vào đây là 320g bột mì, 15g bột bắp, 7g men nở instant, 40g đường và 6g bột nở. Men mình xài hôm nay đó là men instant, nó không cần phải kích hoạt trước. Nếu như mà bạn không có thì bạn sẽ xài men thường thì bạn cần kích hoạt với lại 100g sữa ấm trước khi mà cho vào bột ha. Và sau đó mình sẽ cho vào là 20g dầu ăn và 210g sữa ấm. Sữa này mình hâm trong lò vi sóng khoảng 1 phút. Sau đó mình cho ít giọt màu vàng để làm cho vỏ bánh thêm phần hấp dẫn. Và sau đó mình sẽ trộn đều.
mình sẽ nhồi cho bột được dẻo lại. Mình có thể là nhồi bằng tay hoặc là nhồi bằng máy, tùy mọi người thích. Nhưng mà nếu như mà nhồi bằng máy thì chỉ cần nhồi trong vòng 5 phút thôi. Tại bánh bao nó không giống như là bánh mì, mình nhồi nhiều quá thì cái vỏ bánh nó sẽ bị chai. Nên nếu được thì mình nhồi bằng tay thì tốt hơn là nhồi bằng máy. Và sau khi nhồi xong thì mình sẽ vo viên lại và để cho bột bánh bao được nghỉ khoảng 10 phút. Và mình nhớ đậy lại ha, nhớ là chỉ 10 phút thôi. Tại vì nếu như mà nghỉ lâu hơn 10 phút thì khi hấp xong bánh của mình nó sẽ không có căng mặt và dễ bị xẹp. Và tại vì phân tán công việc nên mình lỡ để cho bột nghỉ tới 30 phút hôm nay. Nên bây giờ mình sẽ chia bột ra ha. Mình sẽ chia ra thành 15 cục, mỗi cục hôm nay là khoảng 37 gram. Lưu ý là sau khi mà mình chia xong thì mình sẽ vo viên và mình sẽ dùng cái màng bọc thực phẩm bọc lại để cho bột bánh bao khỏi bị khô. Bây giờ mình sẽ cán bột để gói bánh bao và mình sẽ bỏ nhân vào ở giữa. Nhân này phải là được đông đá hoàn toàn ha, nếu không thì khi mà bạn gói nó rất là dễ bị chảy ra ngoài. Và nhớ là túm những cái đầu vào, không cho không khí lọt vào, thì khi hấp nhân sẽ không bị chảy ra ngoài. Sau đó vo tròn và mình sẽ dùng cái giấy cupcake này bỏ vào ở dưới và cho vào cái khuôn tart. Cái khuôn này nó rất là cần thiết khi mà mình hấp, tại vì nó làm cho cái phần dưới của cái bánh nó không bị có hơi nước quá nhiều, dễ làm nhão bánh. Và bây giờ mình sẽ gói thêm một cái nữa ha. Nhớ là mình túm cái đầu này rất là chặt, không cho cái không khí lọt vào. Và nếu như mà mình làm không kịp thì mình nên bỏ nhân cất bớt vào trong tủ đá. Khi nào làm xong cái nào thì lấy ra cái đó thì tốt hơn. Và sau khi mà mình làm xong thì mình sẽ đậy lại và bật bếp để đi hấp bánh. Và sau khi mà nước gần sôi thì mình lại nổi lên muốn làm cái mặt heo. Hay ra một sai lầm, làm gì mà nó xấu quá, tại đang nôn nước nó gần sôi nên chẳng làm cẩn thận gì hết. Mặt heo xấu quá chừng. Và nhớ là mình sẽ xếp vào và đi hấp bánh trong vòng 10 phút ở lửa trung bình. Và sau đó mình sẽ tắt bếp và giữ nguyên 2 phút nữa rồi mới mở nắp lò ra thì bánh sẽ không bị xẹp. Và đây là bánh của mình sau khi hấp xong, đã nguội rồi. Bây giờ mình sẽ cho mọi người thấy ha. Hôm nay tại vì mình để bột nghỉ hơi bị lâu nên bánh nó có phần không được căng mặt lắm, nhưng vẫn rất là ngon. Và đây, wow, nhìn có hấp dẫn không? Nhân kim sa chảy trào ra ngoài, nhân rất là thơm, rất là ngon luôn. Mọi người nhớ thử nha. Chúc mọi người thành công và chúc mọi người ngon miệng. Đừng quên là đăng ký và subscribe cho channel của mình. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Bye mọi người.